Tháp Phú Lốc là một tháp trăm cổ nằm tại thôn Phú Lốc, xã Nhơn Thành, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, nay là tỉnh Gia Lai. Từ trung tâm thành phố Quy Nhơn, di chuyển khoảng 20 km theo hướng Bắc là đến nơi. Công trình được xây dựng vào khoảng cuối thế kỷ 12, đầu thế kỷ 13, gắn với giai đoạn cuối của Vương quốc Champa tại vùng kinh đô Vijaya xưa. Tên gọi Phú Lốc được đặt theo tên làng địa phương sau này, trong khi tên gốc Champa của tháp đã không còn được lưu giữ. Tháp từng là không gian tín ngưỡng quan trọng của cộng đồng Chăm cổ, đồng thời thể hiện trình độ kỹ thuật xây dựng gạch rất cao, với các viên gạch được xếp khít chính xác, giúp công trình tồn tại bền vững hàng trăm năm dù không sử dụng vữa kết dính. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về những di tích đang lặng lẽ tồn tại giữa đời sống hôm nay, hãy theo dõi Kifa để cùng khám phá chiều sâu lịch sử Bình Định.